của kênh chào tất cả các bạn. Bây giờ là 22 giờ 22 phút. Tất cả chúng ta đang cùng nhau có mặt ở khoảnh khắc hiện tại này để thực hành nghi lễ tình yêu. Trong nghi lễ này, chúng ta sẽ giải phóng tất cả những chướng duyên tích lũy sâu dày trong tiềm thức của chúng ta. Đây chính là những năng lượng tiêu cực và rung động thấp. Và chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh và cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện để trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ này. Các bạn hãy rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu thần chú và cùng nhau cộng hưởng cầu nguyện, chúng ta uống cốc nước này trong chánh niệm. Ngay bây giờ tất cả chúng ta hãy thả lỏng toàn thân, hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hãy nhắm mắt lại. Hãy tập trung vào luân xa tim, luân xa thứ tư nằm ở giữa ngực. Hãy hình dung một điểm sáng màu hồng xuất hiện ngay luân xa tim. Điểm sáng màu hồng này là biểu tượng của tình yêu vô điều kiện, nguồn năng lượng vĩ đại trong vũ trụ này. Khi chúng ta giải phóng tất cả những năng lượng tiêu cực, rung động thấp, tích lũy tại trung tâm năng lượng luân xa tim, luân xa tim của chúng ta cân bằng. Đây là điều sẽ khiến cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp. Chúng ta giải phóng tất cả những chướng duyên, đồng thời chúng ta dễ dàng thu hút tri kỷ vào cuộc đời của mình và có được một tình yêu sâu đậm bền chặt. Ngay bây giờ tất cả chúng ta đang sống trong chánh niệm, chỉ cần quan sát chứng kiến. Hãy quan sát điểm sáng màu hồng, hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Điểm sáng màu hồng bắt đầu quay đều, quay đều, mở rộng, liên tục mở rộng. Nguồn sáng màu hồng này rực rỡ chói lóa, chiếu vào cơ thể của chúng ta, đi qua tất cả những luân xa, đi qua tất cả những tế bào và nguyên tử trong cơ thể của chúng ta, tỏa ra trường năng lượng hào quang của chúng ta, giải phóng tất cả những năng lượng tiêu cực, những mê lầm, ảo tưởng, chấp trước, tất cả những chướng duyên ngay lập tức, đồng thời nâng cao rung động của chúng ta, trở thành biểu tượng cao nhất của tình yêu vô điều kiện. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau thả lỏng toàn thân, hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng, lắng nghe tất cả những câu thần chú lặp đi lặp lại đầy sức mạnh, nhất tâm trong chánh niệm. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình
và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi.
Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người.
Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng. Tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Tôi rất may mắn khi được gặp và yêu tri kỷ của tôi. Tri kỷ yêu tôi chân thành và thủy chung với tôi. Tôi được yêu thương và trân trọng vì con người của tôi. Tôi yêu bản thân mình và tôi sẵn sàng dành tình cảm cho đúng người. Tôi đã sẵn sàng đón nhận tình yêu từ tri kỷ dành cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ kết nối tôi với người bạn tri kỷ của tôi. Tôi có thể cung cấp vô số tình yêu thương và nhận lại nó từ người bạn tri kỷ của mình. Tôi đã sẵn sàng cho một mối quan hệ lành mạnh. Tôi muốn dành phần đời còn lại của mình cho người bạn tri kỷ của mình. Tôi sẵn sàng gặp gỡ người sẽ nâng cao cuộc sống của tôi. Tôi sẵn sàng dành phần đời còn lại cho người ấy của mình. Tôi đón nhận tình yêu, trao đi yêu thương và tiếp tục lan tỏa nó đến những người xung quanh. Tôi hạnh phúc, trọn vẹn và sẵn sàng ở bên người bạn tri kỷ của mình. Tình yêu đích thực của tôi sẵn sàng yêu tôi trọn vẹn và dành cho tôi sự quan tâm mà tôi xứng đáng có được. Tôi đã học cách yêu bản thân mình và sử dụng tình yêu đó để làm cho tri kỷ của tôi cảm thấy xứng đáng.
tôi xứng đáng nhận được tình yêu và sự quan tâm. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu vì tôi yêu chính bản thân mình. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách cùng nhau cộng hưởng những lời cầu nguyện chúc phúc cho tất cả chúng ta luôn gặp may mắn trong tình duyên. Hãy cùng với Quốc Anh lặp đi lặp lại 108 lần lời cầu nguyện, nhất tâm trong chánh niệm. Khi chúng ta lựa chọn đức tin và tình yêu ngay bây giờ, chúng ta có thể cảm nhận được sự vi diệu ngay khoảnh khắc hiện tại này. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn
tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tất cả chúng ta vừa lắng nghe những câu thần chú linh ứng, thu hút tri kỷ và khiến tình yêu của chúng ta càng ngày trở nên sâu đậm bền chặt. Và chúng ta cũng vừa cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện, thực hành quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Cho đi với tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp vào đúng thời gian thần thánh. Và tất cả chúng ta có thể bấm vào nút đăng ký kênh để nhận được thông báo khi Quốc Anh chia sẻ trực tiếp tại kênh Trị Liệu Tâm Trí Cân Bằng Năng Lượng. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều sức khỏe và may mắn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.